to hơn, và khi mà to như vậy thì nó sẽ cái ánh sáng tản xa to hơn, thì nó tăng độ trong lên. So you can see the original strong Ziconia free white sand has 100% tetragonal polycrystals, so they can change into monoclinic and toughening a lot. But you can see when you have cubic phase cannot change, cannot toughen. So the more cubic phase you have, the less strong your material, but it becomes more translucent. Thì một cái đặc điểm nữa nó thành phần cấu tạo đó là với các cái loại Ziconia độ bền cao thì thành tỷ lệ cái tính thể có dạng tự giác trong đó nó sẽ lớn hơn, và chúng ta biết đó là cái tính thể dạng tự giác thì nó có khả năng chuyển thành dạng delta để nó ngăn chặn các cái lá khuyên của các biến tích, thì như vậy cái độ cứng của nó sẽ cao hơn. Còn với các cái loại Ziconia nó tăng thêm cái thành phần yttrium trong đó thì nó sẽ có thêm các cái pha tính thể ở dạng lập phương, tức là chúng ta chẳng hạn như ở dưới chúng ta sẽ có 75% pha delta và 25% pha tự giác và 25% pha lập phương, và cái pha lập phương này thì nó không có khả năng thay đổi định dạng, nó không có khả năng chuyển về cái dạng delta để nó, thì vì vậy thì nó không có khả năng ngăn chặn các cái biến tích. Thì như vậy cái pha lập phương là càng cao thì cái độ cứng của cái vật liệu là sẽ càng giảm, nó sẽ không có khả năng giữ cái biến tích và nguy cơ lan truyền các cái đứt gãy trong lòng của vật liệu nó sẽ tăng lên. So that means very easy. If you have more cubic phase, the material becomes more translucent, more aesthetic, but also much weaker. Thì như vậy nguyên tắc thì nó rất là đơn giản, nó càng nhiều cái pha lập phương á, thì cái vật liệu nó càng trong, nhưng mà nó sẽ đi kèm nó thì nó sẽ càng gãy bên. Good. So of course when you want to do molar bridges, I would go posterior bridges. I would go for a stronger material like a 4 or 3 YZ. Thì như vậy khi mà chúng ta làm các cái câu răng môn răng khối lớn, đơn vị như vậy thì chúng ta sẽ chỉ định các cái loại Ziconia nó có độ bền cao hơn, chẳng hạn như cái loại IZ hoặc là cái loại 3 IZ. Good. So and of course there are some materials, they are multicolored, multi-translucency Ziconia. Like Ivoclar, they have MT multi, so circuit MT multi. So you have a gradient of translucency and strength. Chúng ta cũng có các cái loại Ziconia mà có độ chiều màu, tức là có đá lớp màu, chẳng hạn như là cái Ziket MT multi thì nó sẽ có các cái lớp chiều màu khác nhau giữa các cái phần của cái Ziconia. Okay, so let me just go for this. Chair side, same thing. Yeah? We can build the restoration. We build that, but then we have to place it into a furnace, and we have to sinter the Ziconia, milled Ziconia crown. So we build this at around 1,580 degrees. During that time, it shrinks for about 22%, and it becomes strong. Thì như vậy quy trình đó thì chúng ta sẽ cắt cái Ziconia ở dạng tiền nung kết, sau đó chúng ta phải đưa vào cái lò nung để chúng ta thiêu kết đó để nó trở về cái dạng với độ bền cao, thì nó sẽ giảm cái diện tích lại khoảng 22% và nó đạt cái độ bền sau cùng. Like here, you can see we have some PFM crowns which have some marginal opening here, so these need to be replaced. Thì đây chúng ta có cái màng sứ kim loại cũ nó bị hở đường hoàn tất và chúng ta cần phải thay thế. We can see the defect here. Some old cement has been stuck on there, and so we make a core built up here with the core built up material like the multi-core. Thì ở đây chúng ta thấy cả cái xi măng cũ thì nó vẫn còn vương lại cái cùi găng, và sau đó chúng ta sẽ tái tạo cùi lại bằng cái vật liệu tái tạo cùi như là multi-core. And then you can see here, these are the milled and sintered crowns. A little bit of glaze and stain on top of this. Thì đây là cái màu Ziconia sau khi tìm xong và đã nấu theo kết xong, thì chúng ta sẽ dùng stain màu và chúng ta bóng, chúng ta quẹt And this is after cementation, yeah? Thì đây là sau khi cắt.
Also, we can do what I really like is like an inlet bridge. For example, when you have replace a crown and you have on this premolar, when you have a small little filling, you don't need to do a full crown prep. You can just use an inlay slot preparation and then use this as a bridge anchor. Thì một số tân thủ có thể như cái răng bên cạnh chúng ta có sẵn cái son cảm, son 2 hoặc bên như vậy, chúng ta không cần phải sử dụng hết cái thân răng để làm mạo, làm bùi cho cái câu răng, chúng ta có thể làm cái câu inlay ở một bên. So these kind of inlay bridges you should do with Ziconia. Yeah. Với cả cái câu inlay dài inlay như này thì chúng ta nên làm với vật liệu Ziconia. So this very, I think, a very good treatment option that we have. Đấy cũng là một cái lựa chọn điều trị rất là tốt. Good. I don't want to go too much into the detail, but you know that this kind of Maryland bridges, when you want to do this, like if you have a congenitally missing laterals, and you cannot place an implant because maybe the patient is too young, you can still use these Maryland bridges, metal-free or cantilever bridges, which is also a very good treatment option with Ziconia, and they're very successful. Thì những cái tình huống mà bệnh nhân mất cái răng bẩm sinh và chúng ta không có thể làm implant vì bệnh nhân còn quá trẻ, thì các cái lựa chọn các cái câu giãn ở mặt trong rồi các cái câu mỏi thì nó cũng là những cái lựa chọn điều trị tốt và nó rất là thành công, gọi là vật liệu Ziconia. Chúng ta làm việc vật liệu Ziconia. So it has been shown in long-term clinical studies that one wing or one container, one wing is much more successful than doing two wing. Yeah? One wing much more successful than two wing. This has been clearly shown. Thì cả cái nghiên cứu lâm sàng lâu năm dài, thời gian dài người ta đã khẳng định là cả cái câu giãn mặt trong như vậy mà mình làm một cạnh thôi thì cái tỷ lệ thành công cao hơn là cái câu giãn mình làm ở hai cạnh. You can see this is from this study very successful after 10 years. So this is very nicely investigated. Với cái câu cạnh giãn bằng Ziconia. So you can see after 10 years, we're looking at a survival rate of 98%. So it's extremely good and successful. Thì cái tỷ lệ tồn tại 60 năm của câu cạnh giãn Ziconia này nó là 98,2%, rất là cao. Okay. So, but of course, we need to observe now because these cantilever bridges are non-retentive. So we need to rely on the bond to that. Okay. So we cannot. Thì một cái điều cần lưu ý ở đây chúng ta thấy là cái câu cạnh giãn thì nó hoàn toàn không có lưu cơ học, nên chúng ta sẽ hoàn toàn chủ yếu vào cái lưu giữ giãn. So we need to make it rough, but etching doesn't help. So we need to sandblast it. So we need to sandblast between 1 or 1.5 bar maximum pressure of sandblasting. Thì chúng ta cần phải làm nhảm bề mặt, nhưng mà ở đây thì chủ Ziconia chúng ta không có thể soi bóng axit được, thì nên chúng ta sẽ phải thổi cát và chúng ta sẽ thổi cát với cái áp lực nó khoảng 1 đến 1,5 bar. The problem is if we are sandblasting this too aggressively, we will have already a phase transformation from tetragonal to monoclinic, and it only works once. This only change. This is irreversible. So this phase transformation is actually good because that is making the Ziconia strong when there is a little crack. But when we already use this phase transformation, when you just sandblasting, then it's not good. Yeah, that's why you need to be careful. Careful sandblasting. Also need to tell your lab not to use too much pressure on it. Thì nếu như chúng ta thổi cát mà với áp lực quá lớn thì nó sẽ có nguy cơ là nó làm chuyển cái pha tự giác thành pha đơn pha, và khi mà nó đã chuyển như vậy rồi thì nó sẽ không quay trở lại cái pha tự giác được nữa. Thế nên là lý do vì sao chúng ta khi chúng ta thổi cát với cái thổi cát Ziconia chúng ta phải rất là cẩn thận để chúng ta giữ được cái độ bền, độ cứng của cái vật liệu. Then of course we need to combine. You know why we make it rough is we want to have some micro retentive pattern. Micro retention, right? Micro retentive pattern, that's why we make it rough.
but we need to combine it with a chemical bond as well. So again, we are using 10 MDP for that. So because the 10 MDP, remember from Matisse Universal, where we have it inside, bonds to the tooth, but it also bonds to Ziconia. Thì việc chúng ta làm nhảm á, thì chúng ta tăng thêm các cái lưu giữ cơ học về mặt vi thể. Còn tuy nhiên bên cạnh đó là chúng ta cũng sẽ dựa vào cái lưu giữ dạng hóa học. Thì để tạo được cái lưu giữ dạng hóa học lên Ziconia, chúng ta sẽ dùng cái 10 MDP, tức là cái nhiều MDP như là trong cái thành phần của cái Tetric and Bond Universal lúc sáng chúng ta. Bên cạnh cái việc gắn hóa học vào trong cái hydrogen thì trên không gian á, thì nó cũng có thể gắn hóa học vào trong cái. So where do you have this? Where you have this inside? You can have this either in some of the self-adhesive resin cement, like multi-link speed, it's inside, or if you just use a normal adhesive resin, then you can use it in a primer like a monobond plus or monobond N, also contains this MDP. Thì cái MDP này nó có mặt ở đâu? Thì nó thường nó có thể có mặt trong các cái loại xi măng nhựa từ giá, chẳng hạn như cái multi-link speed thì nó có thành phần MDP sẵn trong cái thành phần xi măng để nó gắn vào các cái loại vật liệu, các cái răng và các vật liệu của mình khác nhau. Hoặc là nó cũng có thể chứa trong cái thành phần của các cái silicon, chẳng hạn như monobond N, monobond plus để nó có thể tạo liên kết hóa học với các cái vật liệu của mình. Okay, so either it's up to you. Either you apply if your cement does not contain MDP, you can use this one as a primer on the Ziconia. Thì nếu cái xi măng của mình sử dụng trong thành phần nó không có chứa MDP thì mình sẽ phải bôi thêm cái monobond để nó đóng vai trò một cái primer lên gắn dính lên trên cái bề mặt của cái Ziconia. Some of the self-adhesive resin cement, that means those resin cements where you don't need a bonding agent or a primer, they already contain MDP inside the cement. Thì một vài loại xi măng nhựa từ giãn thì trong thành phần của nó sẽ có chứa MDP, tức là có khả năng dạng hóa học lên trên cái bề mặt răng và vật liệu, nó không cần phải dùng can, không cần phải thao tác cái quy trình dạng, tiến hành quy trình dạng trên hai cái. So in this case, the MDP inside the cement will bond to the tooth, and it will also bond to the Ziconia. Và cái MDP này nó có khả năng tạo lưu giữ hóa học lên cả cái mô răng lẫn trên cái bề mặt vật liệu sứ. Again, you can see this is actually the abbreviation or the real name of 10 MDP. I will ask you tomorrow. You can learn by heart overnight. Thì đấy là cái tên đầy đủ của cái MDP. Good. Okay, so you can see some of the material like the Speedem Plus or the multi-link speed, they contain that kind of MDP. Thì một vài loại xi măng nhựa từ giãn thì trong thành phần của nó sẽ có sẵn MDP. Good. So when you do a try-in of your Ziconia bridge, for example, usually after you get the prosthetic work back from the lab, you probably want to do a try-in to also check the fit and also check the contact points if this is okay. But during that phase, usually, okay, that's done in the lab. Yeah, so in the lab they will sandblast it for you. But if you want to do it, if you want to do Ziconia chairside, but then if you do a try-in, you have a contamination. And how to get rid of the contamination is with IvoClean. So IvoClean will get rid, you can remove all the contamination inside your Ziconia restoration. Thì để làm sạch cái, tức là để mình xử lý bề mặt của cái Ziconia thì trên lab thì người ta sẽ thổi cát, còn trên lâm sàng thì chúng ta sẽ làm sạch cái bề mặt. Tại vì khi chúng ta thử thì cái bề mặt của Ziconia nó sẽ bị nhiễm bầm. Thì làm sao để chúng ta làm sạch cái bề mặt để loại bỏ cái nhiễm bầm đó thì chúng ta sẽ sử dụng cái IvoClean. So if this is your Ziconia surface and you do a try-in and you have contamination, so this will be your contaminants. Thì đây là bề mặt Ziconia và sau khi chúng ta thử xong thì nó sẽ có các cái phân nhiễm bầm. Now, IvoClean is a suspension of zirconium oxide particles. Suspension, many particles. So very large surface, and then what happens is that these contaminants will react with these zirconium oxide particles. You can see they are connected
and now you have a pristine and clean Ziconia surface. Thì trong thành phần của iBooklet á, thì nó có chứa các cái tinh thể Ziconia kích thước nhỏ, thì nó sẽ gắn với, nó sẽ bắt lại các cái phân cốc phốt phát nhiễm khuẩn lên trên bề mặt của sản phẩm để nó trả lại cái bề mặt của phân sạch. So with this study, I would like to show you what happens if you have a contamination with saliva of your Ziconia. You can see the blue bars, this is the zirconium oxide surface. So before, if you have no contamination, that's the control group. If you have no contamination, you have in a range of 23 megapascals. But if you have a contamination, but you don't clean it, you are actually reducing this to 12 megapascals. Thì đấy là nghiên cứu để cho chúng ta thấy cái ảnh hưởng của cái nhiễm bẩn và cái việc làm sạch lên trên cái lưu dịu dáng. Thì ở đây chúng ta có cái thanh màu xanh á, là cái Ziconia group G. Thì chúng ta thấy ở cái nhóm trứng á, chúng ta tức là một cái phụ huynh mà chưa hề bị nhiễm bẩn thì cái độ bền dáng nó được khoảng 23.4 MPa. Nhưng mà nếu chúng ta bị nhiễm bẩn trong quá trình thử mà chúng ta không có làm sạch á, thì cái độ bền dáng nó sẽ giảm xuống chỉ còn khoảng 12.6 MPa, nó rất nhiều. So if you just want to clean this contaminated crown or contaminated surface just with water spray, it doesn't really help. Yeah? But if you want to clean with phosphoric acid, a lot of dentists like to clean with phosphoric acid. You make things even worse. You can see, this is without cleaning 12, and cleaning with phosphoric acid is below 10. So if you want to clean zirconia with phosphoric acid, is no good idea. No good idea. Yeah. Thì như vậy nếu như chúng ta không làm sạch đó, thì độ bền dáng nó sẽ giảm. Và nếu chúng ta rửa bằng nước thì nó cũng không có giúp cải thiện cái độ bền dáng lên nhiều. Và khi chúng ta làm sạch nó với axit folic thì nhiều bác sĩ vẫn đang thích làm sạch với axit folic, thì thậm chí là cái độ bền dáng nó còn giảm xuống nhiều hơn, ở dưới 10 MPa. But if you want to clean with, if you do this with iBooklet, you can bring back the original. You can see this original bond strength of clean zirconia, and this is even a little bit higher when you do this with iBooklet. Thì nếu chúng ta làm sạch với iBooklet thì nó sẽ trả lại cái độ bền dáng như cái vùng thân mà chưa bị nhiễm bẩn, thậm chí là còn nhanh hơn trước khi chúng ta chưa có thử. So the conclusion is, if you have a contamination with zirconia, and usually you have this when you do a try-in, you should not use phosphoric acid, please. Khi mà chúng ta thử cái Ziconia và khi chúng ta gắn chúng ta làm sạch cái bề mặt Ziconia, sau khi chúng ta thử thì chúng ta không nên làm sạch với cái axit folic. It's more effective if you use iBooklet. Nó sẽ hiệu quả hơn nhiều khi mà chúng ta sử dụng kèm với lại là iBooklet. Good. So you can see, if everything is clean, the beauty of self-adhesive resin cement is that you don't need to apply any primer and you don't need to apply bonding agent on the tooth. You just fill the crown or the bridge, you try it in, and you slightly cure the excess for 1 second from 4 different aspects. So now you make the excess a little bit hard and not too hard, so that in the end you can use a scaler and easily remove all the excess around the restoration. Sau khi chúng ta làm sạch bề mặt của phân rồi, chúng ta có thể gắn với các cái xi măng nhựa từ giá, và cái ưu điểm của cái xi măng nhựa từ giá này là chúng ta không cần phải thao tác bôi primer hay là kéo dán gì lên trên sàn hay trên phụ phân nữa hết. And this one here is air block, a glycerin gel that you should always, before you do the final light curing, you should always apply this to the margins. Đó là chúng ta sẽ chiếu mỗi góc như vậy là 1 giây, 4 góc thì mỗi góc 1 giây để chúng ta chuyển cái xi măng về dàn gel để chúng ta dễ dàng làm sạch. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ bôi cái liquid strip, tức là để cách ly cái đường viền của đường hông tích, để nó trước khi chúng ta trùng hợp sau cùng để tránh cái nhân bị lợi kiểu oxy hóa. Okay, so to conclude the whole topic with zirconia, I think zirconia is a really good idea, but mainly for the long span molar bridges. For molar bridges, long span bridges, any kind where you need very, very high strength, that's where you use zirconia.
But for the standard indications like inlays, onlays, veneers, and crowns, the best and I would say the most reliable, easy to do, and most aesthetic option is to use Emax lithium disilicate. You don't need to, for every crown, you don't need to use Ziconia. Because we have long-term success with Emax, long-term. We know that these crowns difficult to fracture. Yeah. Thì như vậy vật liệu Ziconia thì có việc là rất là tốt. Tuy nhiên thì nó sẽ chỉ hữu ích, chỉ đặc biệt thể hiện cái ưu điểm của nó với các cái phục hình cầu răng, phục hình dài ở cái vùng răng sau. Còn với cả phục hình răng trước á, thì cái mắt cái lithium disilicate là vẫn là cái với cái vùng tiêu chuẩn, chẳng hạn như là inlay, onlay, màu răng, thì cái phục hình vật liệu lithium disilicate á, nó vẫn là cái loại vật liệu ưu điểm hơn với lại với cái độ tin cậy cao và đọc thời gian dài hạn. Okay, so I think this was a long day, a lot of information at the end, yeah. And tomorrow we only talk about aesthetics, yeah. Today we had so much different kind of information regarding function, but tomorrow you are all artists, yeah. You're going to be very creative tomorrow. Thì hôm nay thì cái rất là ngày rất là dài, nhưng mà chúng ta đã học được rất nhiều kiến thức liên quan đến chức năng đến các cái vật liệu. Ngày mai thì chúng ta sẽ thiên về thẩm mỹ nhiều hơn. Ngày mai thì mọi người chúng ta sẽ trở thành nghệ sĩ. So I'm really looking forward to a very exciting day tomorrow. Yes. So, thank you very much. Come on.